Hello, chào mọi người đã trở lại với channel của mình và mình là Lani đây. Thì trong video ngày hôm nay mình đã có được nguồn ánh sáng thiên nhiên rồi đây. Có nghĩa là mình đã dọn ra ngoài sân để làm video và mình đã dùng một miếng gạch để làm background. Thì trở về chủ đề chính thì hôm nay mình sẽ thử làm slime tập 5 với trang trí slime bằng bút dạ quang. Thì một video trước mình đã có thử làm rồi, mình sẽ cho bạn xem nha. Bên đây này, đó, cái thử làm tập 3 đó. Thì mình đã thử làm với một dạo vàng rồi thì nó không thành công, nên bây giờ mình quyết định làm trang trí nó với màu dạo quang. Thì để làm slime và trang trí đẹp thì mình phải sử dụng nam trong, nên mình đã chuẩn bị keo trong, màu dạo quang cũ và màu dạo quang mới. Tiếp theo đó chính là đồ đựng, đồ khuấy, nếu dung dịch làm đông. Và mọi người biết không, mình đã có được cái cốc đông rồi. Mình đã tăng tiến hơn những video trước, mình không sử dụng nắp xì tin nữa. Ghê chưa? Tiếp theo là mình sẽ sử dụng tiết để trang trí lên bề mặt phía trên cho nó thêm đẹp, để khi nó lắng xuống mình nghĩ nó sẽ đẹp. Thì mình nghĩ vậy thôi chứ không biết nó sẽ như thế nào. Thì bây giờ cùng bắt tay vào công đoạn chuẩn bị màu thôi. Let's go. Thì mình ở trên đây mình đã có chuẩn bị sẵn trước chút xíu, và mình còn một ống ngòi chưa bỏ vào. Bây giờ thì nhầm ga cho màu ra, thì cũng như những video tập thử làm trước thôi. Ui dồi, lúc đó nó răng kinh dị luôn các bạn. Mình sẽ cho mọi người xem hiện trường bữa đó. Nó văng mà tay chân mình dính chuột muốn không ra luôn mọi người. Thì mình đã có kinh nghiệm dành cái tay kia lại rồi, chứ nên mình cũng đâu có nghĩ là nó sẽ văng như vậy đâu. Rồi mình sẽ để nó qua một bên cho nó ra màu. Bây giờ mình sẽ chuẩn bị chuẩn bị keo. Trời ơi, khi đã cho keo thì mình sẽ đông 7,5 ml nước và cho vào keo đó. Nói cho sang vậy chứ thật ra thì mình cũng đông đại, mình đông một lượng ít và cho vào keo để cho keo đừng mỏng quá. Rồi thì sau khi cho nước xong thì mình sẽ cho activator dung dịch làm đông vào, đọc không có sang. Thì công đoạn này cũng rất là lâu nên mình đã cho qua, và thành quả của mình đây, nên nó khuấy nhiều quá nên nó đã bị nổi rất nhiều bong bóng rồi các bạn. Thì dính dơ. Oh no. Thì sau khi xong thì thế này thì mình thấy vẫn còn khá là nó dẻo ở trên liền được, nhưng mà mình vì để qua ngày cho màu nó thấm vào với nhau nên mình phải over activate nó lại để cho nó đừng có bị chảy ra, như thế nó sẽ làm xấu đi cái slime của mình. Nhưng mà nếu mà chơi hiện tại thì chắc làm như vậy là khá là ổn rồi, rất là ngon lành luôn. Sau khi đã over nó xong thì bây giờ mình sẽ chia nó ra làm hai để trang trí nó thật. May là lúc đó mình là vừa đủ lượng slime để chia ra làm hai và cho thêm phần tuyết cloud slime ở trên. Thì bây giờ sẽ đem màu ra để chuẩn bị cho việc trang trí. Màu hồng, cái màu mình đã để khá lâu rồi, bây giờ mình sẽ được động màu ở phía dưới. Bây giờ mình sẽ trang trí nó theo một cách ngẫu hứng, chứ mình cũng không có làm theo khuôn mẫu hay quy tắc gì cả.
thế mà trang trí thôi.